cái nồi xôi nó thơm lừng luôn. Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Cách nấu bắp hầm chả vôi nguyên hạt. Cho những cái ăn kèm cô nè. Đậu xanh phải nhiều mới ngon ạ. Đây là cái hành mà hồi nãy em mới phi nè. Xong rồi là em cho vào trong cái túi chip này liền nè. Hạt bắp ấy thì nó nở bung ra, ăn nó mềm, bùi bùi của đậu xanh kết hợp với hành phi giòn thơm. Một món ăn dân dã rất là tuyệt vời. Mời cô chú anh chị thưởng thức. Cô chú thích ăn cái vị mặn ngọt đó thì mình ăn kèm với muối mè và một chút đường, thì cái này tùy sở thích. Thưa anh chị và các bạn, đây là cái bắp mà em đã chà vôi và hầm. Thì 1 kg bắp hạt ra được nhiêu đây. Cái này tên chính của nó được gọi là bắp hầm nguyên hạt chà vôi. Thì cũng có một cái loại bắp hầm mà người ta dùng cái hạt bắp đã được cà bể ra và tróc cái vỏ ra rồi. Người ta cũng gọi là xôi bắp hầm hoặc hay còn gọi là bắp nhão nữa. 1 kg bắp hạt thì em cho vào đây là nửa kg nếp. Và em cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Muỗng cà phê đầy tí xíu, khoảng cỡ 8 đến 10 gram. Món ăn này xuất phát từ ngoài miền Bắc cho nên là không có cho đường, và em cho vào đây 1/2 muỗng cà phê bột ngọt 3 gram. Thì đây là cái dầu ăn mà em dùng để phi hành á. Sau khi phi xong thì em chiết ra chai để dùng nè. Anh chị nhìn thấy nè, sau khi phi hành rồi nhưng mà cái màu dầu nó vẫn giữ y nguyên như vậy, nó không có bị đen ha. Em cho vào đây 8 muỗng canh dầu ăn, thì khoảng 1/2 chén ăn cơm nè. Đây là cái dầu phi hành nè. Sau khi phi hành rồi nó rất là thơm mà nó không có bị đen ha, nó vẫn trắng như cái dầu bình thường thôi. Món này thì nó có cái vị béo và thơm của hành phi. Có thể dùng dầu hoặc là mỡ phi hành đều được. Sau khi trộn đều lên rồi thì em cho vào đây 1/3 cái đậu xanh hồi nãy mà em mới xay ra đó. Tức là nửa ký đậu xanh thì xay ra rồi thì em cắt đi 2 phần để ăn chung với xôi, còn lại 1/3 để em cho vào đây để mình nấu luôn. Mình hấp với lại chung với bắp với lại nếp luôn. Nấu cái xôi bắp này thì phải cần có cái khăn lót ở dưới để nó không có bị ướt xôi á. Cái khăn này thì em xấp nước và vắt ráo đi rồi. Anh chị nhẹ nhàng thôi để cho cái bắp nó được xốp á, nó không có giã xuống thì mình nấu nó nhanh, có cái hơi nó luồn lên á, nó dễ chín hơn. Cái phần khăn thừa này em sẽ đưa lên trên này để tránh trường hợp mà lửa nó bén trúng. Tại vì cái khăn này dùng cho cái nồi xôi lớn mà cái nồi này nó hơi nhỏ. Nước sôi bùng lên rồi thì em mới đặt cái sửng sôi lên. Và như anh chị nhìn thấy cái nồi nước em lấy khá là nhiều ha. Nó nhiều nước như vậy thì cái hơi nước mới mạnh là giúp cho cái xôi nó nhanh chín mà nó không có bị sượng. Xôi bắp hầm nguyên hạt chả vôi này em sẽ nấu 1 tiếng, tức 1 tiếng 20 phút. Thì cũng tùy loại nếp nha. Ở đây em dùng nếp sát. Đúng ra là mình dùng cái nếp Bắc nấu thì nó đúng hơn á. Nhưng mà có nếp nào thì em dùng nếp đó. Nồi xôi em hấp được 1 tiếng rồi nè. Bây giờ mình sẽ mở ra mình xới lên nha. Và khi mà nấu xôi thì cái thời điểm đầu tiên này nó rất là quan trọng. Mình đừng có mở nắp ra. Mở nắp ra là nó sẽ không có chín, hoặc là nó chín là nó sẽ bị sượng. Thơm quá à. Những cái hạt nếp thì nhìn nó bóng rồi là chín rồi đó. Bây giờ thì còn nóng, nó phải nguội nguội, mình sẽ thấy là nó kết dính vào những cái hạt xôi. Sau khi xới lên rồi thì em lại tiếp tục hấp thêm 20 phút nữa. Sau khi mà xới sôi lên thì em hấp thêm được 20 phút nữa rồi nè. Giờ em đưa ra thưởng thức luôn nha. Và cái nồi xôi nó thơm lừng luôn. Cho những cái ăn kèm cô nè. Đậu xanh phải nhiều mới ngon ạ. Đây là cái hành mà hồi nãy em mới phi nè. Xong rồi là em cho vào trong cái túi chip này liền nè.
Hạt bắp thì nó nở bung ra, ăn nó mềm, bùi bùi của đậu xanh kết hợp với hành phi giòn thơm. Một món ăn dân dã rất là tuyệt vời. Mời cô chú anh chị thưởng thức. Cô chú thích ăn cái vị mặn ngọt đó thì mình ăn kèm với muối mè và một chút đường. Thì cái này tùy sở thích. Thì vừa xong em đã chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn cách nấu bắp hầm chả vôi nguyên hạt. Hy vọng rằng cô chú, anh chị và các bạn sẽ thực hiện thành công và nấu ăn ngon nha. Em rất cảm ơn quý cô chú, anh chị và các bạn đã theo dõi và xem món xôi bắp hầm của em. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Làm đậu xanh để ăn kèm xôi thì hôm nay em dùng cái nồi cơm điện này để nấu. Năm 500g đậu xanh em đã ngâm và rửa sạch rồi. Cô chú anh chị ngâm 1 đến 2 tiếng nha. Nếu mà mình ngâm lâu hơn thì vo sạch tí xíu. Và khi mình xả lại mình cũng xả kỹ một xíu. Thì cái đậu xanh nó sẽ không có bị chua. Và em cho vào đây 1 muỗng cà phê vơi vơi, 4g muối nè. Để cho cái đậu xanh được khô ráo thì em sẽ dùng cái khăn này nè. Mình xả đậu xanh sạch rồi để ráo rồi, nhưng mà vẫn cần phải dùng cái khăn này lót vào trong cái sừng á, để cái nước nước hơi nó lên, nó hút hết vào cái khăn này, nó không làm ướt đậu xanh. Thì khi một lát nữa cái đậu xanh thành phẩm ra nó sẽ tơi rời và nó khô. Em sẽ khơi một cái lỗ ở giữa này để cho hơi nó lên đều á, nhanh chín hơn. Và cái phần khăn còn lại thì em phủ lên trên này. Cái nồi nước nó đã sôi rồi nè, thì mình mới bắt đầu để cái sừng đậu xanh lên. Nước thì anh chị để dùng cho em khoảng nửa nồi ha. Mình canh sao mà khi mà sôi lên đừng có chạm cái đáy sừng là được. Đậu xanh này hấp cho em 30 phút. Thì lúc đó em sẽ mở ra để thử xem nó chín hay chưa. Lúc này cái hơi ra thơm, mùi đậu xanh thơm lắm. Được 30 phút rồi nè. Những cái hạt đậu xanh nó chín, nó nở nè. Và nó rất là ráo luôn. Chín mềm lắm rồi. Chín mềm lắm rồi. Em sẽ tắt bếp luôn và đưa ra ngoài. Khi mà lấy đậu xanh thì em sẽ xả ra ở trong một cái rổ nè, rổ sạch và khô ráo để cho cái đậu xanh này nó nguội hẳn rồi mới đem đi xay. Để ra đây để cho nó thoát cái hơi nước đó, đậu xanh không bị ướt. Đó, đậu xanh mà ăn kèm với xôi bắp á, là nó phải khô ráo này nè, yêu cầu nó khô. Khi mà đậu xanh nó nguội hoàn toàn rồi, nguội mà cái hạt đậu nó rời, nó tơi ra từng hạt này, nó không hề bị nhão bếp. Thế thì em sẽ đem ra xay cho nó mịn ra ha. Nhân tiện làm hành phi để ăn xôi bắp á, thì em làm 1 kg hành. Đây là hành bắc nè. Làm cái hành này ra thì cái hành phi nó thơm mà nó trắng, nó vàng, nó không có bị đen. Dầu nóng rồi thì em cho hành vô. Lửa thì em để lửa lớn nhé. 1 kg hành thì em dùng 1,5 lít dầu. Dầu này để nguội rồi dùng dần, xào nấu thì tuyệt vời. Hoặc là nấu sôi cho vào thì thơm lắm. Và mình cứ lâu lâu thỉnh thoảng lại đảo thôi, cũng không cần phải đảo thường xuyên đâu. Anh chị để ý trên cái mặt chảo nè, cái hành á, nó vẫn còn trắng nhưng mà nó teo lại, nó khô rồi nè, nó mất nước rồi nè, là gần được rồi ha. Nó không to như ban đầu nữa. Là lúc này mình để ý. Và khi mà làm hành phi thì chuẩn bị những cái dụng cụ để khi mà mình trút ra phải lấy sẵn ha. Khi nó được một cái rồi là mình phải trút ra liền. Đó, như thế này là em sẽ trút ra luôn nha. Thơm lừng luôn. Thì như anh chị thấy là nó rất là trắng ha, nó chưa có phải là vàng. Nhưng mà bây giờ cái hơi nóng trong này nó rất đang nóng.
Một lát nữa nó nguội nó sẽ vàng đều hết mà nó không có bị đen hành, không bị đắng hành. Mình vanh vanh ra để cho nó ráo dầu ha, và nó không có ủ nóng quá. Đó, thấy không, nó đang chuyển màu dần dần rồi nè. Chưa nguội hẳn đâu mà cũng rất là giòn rồi nè. Nó giòn mà cái hành nó ngọt, nó thơm ha, nó không có bị đắng. Phi hành mà muốn cho nó thơm, nó giòn không đắng á, thì cái điều kiện đầu tiên là phải dầu nhiều. Như em á, 1 kg hành mà em xài 1,5 lít dầu, nhưng mà nếu mà có 2 lít vẫn được, không có sao. Đừng có sợ hao dầu, bởi vì cái dầu này mình để nguội mình dùng dần được mà. Lửa thì phải cho lớn. Anh chị đừng có sợ lửa lớn nó bị cháy. Dầu nhiều lửa lớn là không có cháy. Nó sôi mạnh như vậy thì cái hành ra nó mới giòn. Quan trọng là chuẩn bị những cái dụng cụ để khi mà nó được rồi mình đưa ra liền. Nguội rồi, giòn hay.